Xin chào cô chú anh chị. Hôm nay sẽ là tập đầu tiên trong hành trình khám phá đất nước Campuchia. Và địa điểm đầu tiên mà em tới đó chính là nơi mà để lại rất nhiều những ký ức đau thương của người dân Campuchia nói riêng cũng như của toàn nhân loại trong thế kỷ 20. Và đó là nơi nào thì ngay bây giờ xin mời quý vị xem hết video và trải nghiệm cùng em ạ. One ticket. One ticket khoai cho là Khỏi lấy đâu, lấy tai nghe, không muốn lấy hả? Em muốn lấy tai nghe tiếng gì vậy? Tiếng Việt Nam cũng có luôn. Thôi anh nói là được mà anh. Ừ đúng rồi, anh nghĩ anh nấu cũng được rồi. Vâng, đây chính là nhà tù S21 ở thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Và đây là anh Sarum. Anh Sarum là một người anh của mình quen anh trước đây 2 năm, và đợt trước là đi sang đây và anh em giữ liên lạc với nhau. Hôm nay thì mình có nhờ anh là đưa mình đi vài cái địa điểm. Mình tham quan từ đâu hả anh? Đây bắt đầu từ đây. Ở đây là 14 mộ này người ta muốn để lại cho người Campuchia và khách du lịch biết là 14 mộ này là ngày cuối cùng Việt Nam mình vào giải phóng đất nước Campuchia là ngày 7 tháng 1 năm 1979 á, là nó giết 14 người này cuối cùng nhất trong cái tù này đây. Rồi sau khi mà nó giết rồi nhà nước Campuchia mới chôn 14 người này tại đây, tại vì nó giết cuối cùng là 14 người này ở trong cái tù S21 này đây. Bắt đầu bây giờ trong đây là có 4 tòa nhà bên đây tòa nhà A, tòa nhà B, tòa nhà C, tòa nhà D. 4 tòa mình sẽ đi từ A đi trước nha. Dạ. Có nghĩa là trong đây bây giờ họ đổi lại, họ không để A, B, C nữa, họ để 1, 2, 3, 4 tòa nhà, 4 tòa nhà này. Và tòa nhà, nhưng mà cái hồi thề Pol Pot là nó đặt là tòa nhà A, tòa nhà B, tòa nhà C, tòa nhà D. Tòa nhà này đều có ý nghĩa hết, và cái tòa nhà dấu cộng chính giữa là nơi tổ chức họp của Angka, họp của cấp lãnh đạo của Pol Pot đó, là họp ở tòa nhà đó. Nhưng mà trong đây tòa nhà A là tòa nhà để nó tổ chức đám cưới tập thể thứ nhất, thứ hai là nó nơi hỏi tội và nó tra tấn về người dân bình thường. Tòa nhà B là tòa nhà mà tội nhân hơi nặng, và tòa nhà C và tòa nhà D. Tòa nhà C là tòa nhà người có trí thức, và tòa nhà D là tòa nhà làm việc chính trị của ông Luno. Là 4 tòa nhà này nó chia ra là 4 cái nơi để làm tội khác nhau hết. Nó làm tội trong đây xong rồi nó mới tra tấn họ tội trong đây xong mới đem ra cánh đồng chết nó giết. Cánh đồng chết mà ngày mai mình chuẩn bị đi á. Em tìm hiểu là khi mà quân giải phóng Việt Nam vào đây là chỉ còn 4 người còn sống rồi đúng không anh? Không phải. Bộ đội Việt Nam mình vào giải phóng ở đây cứu được là 12 người. 12 người. 12 người, trong đó là 8 người lớn và 4 trẻ em. Vâng. Nhưng mà 14 người này là nó giết rồi. Giết rồi. Nó giết rồi, đã giết trong tù này, nhưng mà bộ đội Việt Nam mình cứu được 12 người sống sót. Và trong 12 người đó như thế nào tí xíu nữa mình có hình của 12 người khác nha. Đây là những tòa nhà mà nó hỏi tội người dân. Đây là nạn nhân rồi, cái nạn nhân trong tấm hình như thế nào, và nhà nước Campuchia vẫn giữ là cái giường nghỉ thình. Hồi xưa là bắt nạn nhân nằm trên cái giường này và ông ca nó sẽ ngồi trên đó nó hỏi tội. Tại vì những nạn nhân này hết sức để ngồi, tại vì thứ nhất là họ đói quá, họ mắc sức. Bởi vì trong chế độ diệt chủng Pol Pot đó, một phần người dân Campuchia chết là do Pol Pot nó bỏ đói. Một ngày nó cho người dân Campuchia ăn có một dĩa cháo mà. Đây là cái còng chân của nạn nhân, và cái chỗ cái bàn dưới là của ông ca nó hỏi tội của người dân đây. Mục đích nó hỏi tội người dân, nó hỏi tội của người dân đó để là nó tìm hiểu thành viên của những người này ở đâu nữa. Đây là có 2 lỗ. 2 lỗ này là thứ nhất là khi mà nó hỏi cái người nạn dân đây khai là người nào phe của mày đó, là đem người đó vô ngồi hai bên, ví dụ nhiều người ngồi hai bên. Rồi ở tầng trên đó là nó tổ chức đám cưới tập thể. Đây là những tòa nhà là đều giống nhau như thế nữa. Đây là những người mà bị nó
hỏi tội trong đây và nó giam trong đây đều có tên trong đây hết. Tên tuổi. Tên là May Chun là 36 tuổi, rồi Sok Sun 27 tuổi, rồi Wen Ki, rồi có tên Việt Nam mình nữa nha, tên Nguyễn Văn Ngọc là Việt Nam mình á, Nguyễn Văn Ngọc. Nguyễn Văn Ngọc. Rồi Liêu Sóc, rồi Putin. Nói chung là trong đây vừa có người Việt Nam vừa có người nước châu Âu luôn. Thế à? Trước đây ở đây nó là cái trường học không rồi? Đúng rồi, ở đây nó mới tận dụng lại đúng không? có nghĩa đây là trường học cấp 3 của Campuchia. Là trường học gọi là trường học Tua Svai gọi trường học đầu tiên á là nó đổi là Tua Svai Thầy, nhưng mà nó đổi lại Bưng Cúc Tua Slay, là trường học hồi thời xưa là trường học cấp 3 gọi là trường học Tua Slay. Vâng, và trường học này từ lớp 9 cho tới lớp 12. Nhưng mà sau khi nó giải phóng đất nước Campuchia, nó quản lý đất nước Campuchia từ ngày 17 tháng 4 năm 1975, là nó lấy cái trường học này là nơi nó tra tấn, nó hỏi tội người dân. Và nói chung là trong một tòa nhà nào cũng đều có người Việt Nam mình hết. Giống như tòa nhà này là có 2-3 người đây, Nguyễn Văn Nguồn, rồi cái này Nguyễn Văn Đoan, là người Việt Nam mình cũng bị nó hỏi tội và nó giết người dân. Nói chung là trong đây không những nó giết người Campuchia, nó giết cả người nước ngoài luôn. Vâng. Đây là bộ đội Việt Nam mình cứu được 14 người, trong đó là 8 người, nhưng mà trong hình này là chỉ có 7 người thôi. Mình nhìn từ bên trái sang phải, hiện tại bây giờ chỉ còn người trong cái tù này là chỉ còn có 2 ông. Thứ nhất là ông bên tay trái số 1, bên tay trái 1, 2, 3, 4, 5. Rồi thứ 5 là ông lùn nhất là còn trong đây. Và thứ 6, thứ 7 là đã chia tay nhau hết rồi, và đã có một số là đã bị chết rồi. Và cho nên là hiện nay cái chú mà đứng đầu tiên số 1 á, là chú đang mà ngồi trong cái bảo tàng diệt chủng này, chú bán một cái cuốn sổ, chú ghi lại những lịch sử mà chú bị Pol Pot làm tội như thế nào, và hồi thời xưa chú lý do tại sao mà chú còn sống được. Chú bán lại cái cuốn sách đó, và cái chú ngồi bên kia cũng vậy luôn. Là chú mà thấp nhất á là cũng còn đang trong cái bảo tàng này đây. Tí xíu nữa Storm sẽ dẫn qua những địa điểm của chú này. Và bây giờ mình đã tham quan tòa nhà A xong rồi, mình qua tòa nhà B nha. Coi như là viết lại hồi ký đây đúng không? Đúng rồi, chú ghi lại ký ức, giống như mình nói kia, từ ký ức á, ghi hồi thời mà ổng trong đây như thế nào, và ổng bị Pol Pot làm tội ổng như thế nào, và lý do tại sao mà ổng còn được sống lại là do ổng có nghĩa là ổng có lợi ích cho Pol Pot mới để ổng trong đây. Nhưng mà mục đích là cũng giết ổng, nhưng mà giết không kịp. Vâng, đây là nơi mà nó hỏi tội người dân. Những khi mà nó hỏi tội ở trong mà không chịu trả lời, qua đây nó làm cái tội thứ hai là nó sẽ cột chân người dân Campuchia ở trên, cột xuống, đưa cái đầu thập vô cái lu nước anh, lu nước á, mấy cái lu nước này để nó hỏi tội á. Đây mình coi hình đó nè. ấn đầu vào lu nước. Sau khi tòa nhà này là đây là nó bắt là phụ nữ làm theo phụ nữ, nam làm theo nam, trẻ em làm theo trẻ em. Đây gia đình mình nhìn thấy nè, trẻ em này, thấy không? Nó bắt trẻ em làm theo trẻ em. Những đứa trẻ này không chịu nghe lời nó. Nếu mà những đứa trẻ này nghe lời nó sẽ lấy những đứa trẻ này làm quân đội của nó. Đây là những đứa trẻ mà nghe lời nó là quân đội của Pol Pot đây. Đây là nó huấn luyện luôn đấy. nó huấn luyện là bộ đội của Pol Pot. Vâng, quân đội của Pol Pot. Đây là cái chảo mà nó nấu cháo cho người dân Campuchia. Nhìn đây.
nó nấu mà một ngày nó chia cho người dân có một dĩa cháo à. Và trong nguyên một cái chảo này nè là nó nấu nhiều nhất là 3 lon cho tới 5 lon. 5 lon cháo đi, ví dụ 5 lon cháo nó sẽ để trong đó có rau muống, có lục bình hay là có rau điên điển, rồi xong rồi nó để ốc, để cua, để tép, nó quậy lên nó im vô rồi nó chia cho một người dĩa vậy đó. Cái này là người mà nó bắt đi làm, rồi người nào mà nghe theo lời nó huấn luyện nó sẽ cho ăn cơm, cho ăn đồ ăn. Đây là có nghĩa là quân lính họ đã lựa chọn làm việc cho họ đó. Em thấy là đàn bà là bắt cắt tóc kiểu Đúng rồi, đúng rồi, là nói chung là phụ nữ là nó bắt một kiểu tóc hết, là tóc ngắn hết, cho nên là cô nào cũng tóc ngắn giống nhau hết. Rồi bên đây là nạn nhân và những người mà Pol Pot nó không tin tưởng là nó bắt đi hỏi tội hết. Những người mà để số vậy là những người tội nhân, tù nhân đó, đi mình cho bạn. Đây là nói về bắt đầu chế độ diệt chủng Pol Pot. Đây là ngày 17 tháng 4 năm 1975 bắt đầu Pol Pot di chuyển vào thủ đô Phnom Penh, là người dân ăn mừng Pol Pot đã giải phóng đất nước Campuchia. Và người dân Campuchia cứ tưởng tượng là một chế độ diệt chủng Pol Pot, còn đặt tên là chế độ dân chủ, là một chế độ giúp đỡ người dân và thương mến người dân, giống như dòng họ của ổng. Tại vì Pol Pot họ dùng lời nói rất là ngọt ngào, họ kêu người dân là ba mẹ, rồi ai nhỏ tuổi hơn ông kêu là em của ông, ai lớn tuổi hơn ông sẽ kêu anh của ông, và ai đáng tuổi con của ông sẽ kêu con của ông. Cho nên là người dân cứ tưởng tượng ổng là một cấp lãnh đạo chính phủ nhà nước rất là tốt, rồi người ta rất là ra ăn mừng. Nhưng mà cuối cùng không ngờ là ổng dùng mưu kế để ổng đuổi người dân trong thủ đô Phnom Penh đi ra ngoài hết. Là ổng dùng cái từ là vì an ninh ba mẹ anh chị em xin hãy khẩn cấp di chuyển ra ngoài thủ đô Phnom Penh trong thời gian 24 tiếng đồng hồ. Nếu mà ba mẹ anh chị không di chuyển ra ngoài thủ đô Phnom Penh trong thời gian 24 tiếng đồng hồ, Mỹ sẽ lại thả bom, là mình sẽ chết hết cả thủ đô Phnom Penh. Tại vì ổng đã lật đổ Lon Nol là ngày 17 tháng 4 năm 1975, là chế độ Lon Nol là chế độ đi theo Mỹ. Đây là lúc này là người dân di chuyển ra ngoài thủ đô Phnom Penh đây. Đây là cái bản đồ cái tỉnh nào mà Pol Pot nó đuổi người dân ra nhiều nhất. Thứ nhất là thủ đô Phnom Penh này, người dân ở khu nào là đi theo khu đó hết. Thứ hai là Kampong Cham là nó đuổi về tỉnh Ratnagiri và nó đuổi về Siem Reap. Và ở đâu cái tỉnh mà nó đuổi lớn nhất, thứ nhất thủ đô Phnom Penh, thứ hai là Battambang là nhiều nhất đã đuổi đây này. Và thứ ba là Siem Reap, thứ tư là Kampong Cham, thứ năm là Kampong Thom. Là mấy tỉnh này là nó bị đuổi đi hết, và những tỉnh Phầy Vê nó cũng đuổi đi luôn. Tại vì tỉnh này là tỉnh của ông Lon Nol, là quê hương xứ sở của ông Lon Nol mà Pol Pot lật đổ, và tỉnh Kampot là nó cũng đuổi đi luôn. Đây là đồ của nạn nhân mà khi mà nó bắt vào đây nó hỏi tra tấn, hỏi tội á, là đổ lên một đống gì á, rất hình đống luôn. Vâng, và đây là đồ của nạn nhân. Đây là đồ của nạn nhân bên đây nha. Và nón của nạn nhân. Bên đây là đồ của cấp lãnh đạo Pol Pot, mà còn gọi là Angka hay là Mekong. Angka là Mekong là bằng bộ đồ đen gì đây. Và dép của Angka và Mekong đó. Cái này là Yothi Khmer Krom, là quân lính của Pol Pot, là Yothi Khmer Krom á, là còn gọi là quân đội của Khmer Đỏ. Toàn kiểu trẻ rồi anh. Đây nó bắt người dân Campuchia làm ruộng gãy cày, bắt phụ nữ
là cành nó cài cài. Nam thì kéo, phụ nữ thì đỡ, nam thì kéo, chi xong mà được chài gạo đây, rồi nó bắt nam thì đào mương để lấy nước làm ruộng gãy, làm đường. Đây là nạn nhân bị bắt trong năm 1975. Đây là cái tòa nhà mình đang đứng đây, gọi là trường học cấp 3, gọi là Toursley nhé. Trước năm 1975 đây là trường học cấp 3 mà gọi là trường học Toursley. Nhưng mà sau khi nó lấy cái trường học này để tra tấn, nó hỏi tội lại là nó hàng rào xung quanh hết, và xung quanh cái trường này nó để cái lo, để chi, nó để hỏi tội người dân trong đây, để đừng cho người dân la đau đớn quá. Người sống xung quanh cái trường này người ta biết là cái đây là nó hỏi tội. Đây là thầy giáo, cô giáo, là luật sư, là những người này có trí thức là nó giết. Là nhóm người thứ hai là nó sẽ giết những người trí thức. Nhóm người thứ nhất mà nó giết là người làm việc chính trị của ông Lương Nôn, và nhóm người thứ hai là nó giết người trí thức, giống như thầy giáo, cô giáo, luật sư và nhà giàu là cũng là nằm trong nhóm mà nó nói là người có trí thức. Nhưng mà người có trí thức mà Pol Pot nhấn mạnh đầu tiên nhất là nhà sư Campuchia, và người thứ ba mà nó sẽ giết là nam. Tại vì nó nói là chỉ có nam mới có sức mạnh chống cự hết rồi, cho nên bắt đầu nó mới bỏ đói cho người dân Campuchia một ngày ăn có dĩa cháo. Người dân Campuchia đâu có sức đâu chống cự này. Nên nhìn cái này là đa số là nam không nè, nạn nhân. Đây là nạn nhân bị xử tội trong năm 1978. Đây là Việt Nam mình nha, nhìn coi giống Việt Nam không? Là Nguyễn Văn Tèo á, cái này là Nguyễn Văn Sang, là tên Việt Nam mình đó. Rồi cái này là Việt Nam đó là Lê Văn Thưa. Rồi tên Việt Nam luôn là Huynh Văn Thái nè, rồi này Văn Keo nè, người Việt Nam không á. Này cũng người Việt Nam nè, dãy này là người Việt Nam mình hết luôn. Rồi nói chung là khu này là nó bắt người Việt Nam này, là đa số là người Việt Nam này. Mình nhìn vô là mình sẽ biết mình là Việt Nam này, thấy không? Đây là người Việt Nam không nè. Cái này là Nguyễn Thị Pha, cái này Trần Thị Bé, rồi cái này Lê Thị Vế, cái này Nôn Kim Vết, là người Việt Nam mình hết. Người Việt Nam nhiều quá nhiều. Người Việt Nam mình nói chung là trong đây là 100% trong đây là người Việt Nam mình cũng khoảng 10% rồi. Dạ, người Campuchia là nhiều. Đây cũng đều là nạn nhân hết. Vốn là nạn nhân hết. Mình nhìn biết nạn nhân không nạn nhân là nó sẽ để cái số. Cho nên những cái bằng chứng này để lại được đến ngày hôm nay là nhờ bộ đội Việt Nam mình giữ lại á. Tại vì nếu mà bộ đội Việt Nam mình nó đã khai báo lại tòa án Liên Hợp Quốc, nó không ngờ là bộ đội Việt Nam mình đánh nó rất là nhanh. Nếu mà đánh nó biết Việt Nam mình đánh vô là nó sẽ hủy bỏ hết bằng chứng, là không cho bằng chứng để cho khách du lịch biết. Đây là nội dung mà nó hỏi người dân trong đây, nó hỏi gì phải trả lời đó. Nhưng mà khi nó giết á, thứ nhất là nó bịt mắt, thứ hai là nó thắt cổ, thì coi dây thắt cổ này, thấy không ạ? Cái đó là nó hỏi tội trước, xong rồi mới đem vào cánh đồng chết, nó giết như thế nào ngày mai mình sẽ đi ra cánh đồng chết. Đây là nạn nhân hết. Đây là nạn nhân nó bắt nó giam người trong cái khô vuông này. Mình thấy cái khô từ đây không qua đây không ra, từ đây qua đây không là một người một nạn nhân hết, mỗi người một. Nhưng mà nhà nước Campuchia giải tỏa cái khu này để hình nạn nhân để cho khách du lịch biết, nhưng mà nhà nước Campuchia vẫn giữ cái địa điểm mà nó nhốt người dân bên tòa nhà C bên kia. Đây là cánh đồng chết mà nó đào hố lên nó giết người mà ngày mai mình đi đây.
Ngày mai mình đi á là cái cánh đồng chết nó dính đầu hố đẩy vậy đó. Ủa kiểu chôn người tập thể đấy đúng Đúng rồi, có nghĩa là trong cái cánh đồng chết này có tổng cộng là hơn 100 hố, là 126 hố, là nó đào hố nè. Cái này là sau khi bộ đội Việt Nam giải phóng rồi á, này là người dân Campuchia, bộ đội Campuchia và bộ đội Việt Nam mình đoàn kết với nhau để lấy hài xác lên để đổ lên đóng vậy nè. Nhưng mà nhà nước Việt Nam mình thấy như vậy tội nghiệp quá và ô nhiễm quá, nhà nước Việt Nam mình mới ra tiền cho một cái tòa nhà để xây lên một cái tháp để hài cốt này vào trong cái tháp đó. Ngày mai mình sẽ đi tham quan, mình sẽ thấy. Đây là trong cái trường mà nó hỏi tội những người này là bị chết hết đó. Đây là cái còng chân người nạn nhân trong đây. Đây là cánh đồng chết mà ngày mai mình đi tham quan á. Tại vì mỗi lần cấp lãnh đạo gọi là ông ca là nó sẽ tổ chức họp trong đây. Tòa nhà A, B, rồi mình qua xong B rồi giờ qua C. Là tòa nhà C này là mình thấy gào không? Là tòa nhà này nạn nhân mà vào trong đây rồi là nạn nhân không có muốn sống nữa. Tại vì sống cũng không bằng chết đúng không anh? Vâng, đúng rồi, cho nên khi mà họ bị nhốt ở đây, họ mà chạy thoát được là họ nhảy tự tử ra luôn. Nhảy từ trên cho chết á. Cho nên là họ gào lại ông ca, Pol Pot nó gào lại từng những dây vẫn là nguyên từ thời đấy đúng không anh? Từ thời xưa luôn. Sợ nhỉ? Áo kín hết. Đây là cái cây, mình thấy cái cây nó móc từ đây qua đây là nó để số 1 cho tới số 11. Ở dưới cũng vậy luôn, là nơi nó móc chìa khóa. Ví dụ phòng nào số mấy đó, số 1 số 11 á là nó sẽ để số ra đây. Khi mà nó hỏi tội xong rồi nó sẽ đem vô trong khóa xong rồi đến giờ mà đem đi giết là sẽ lấy chìa khóa này để tháo qua đem đi chở lên trên cánh đồng chết để đi viết. Đây là cái phòng mà nơi mà nó nhốt người dân đây. Đây là cái phòng, nếu mà mình biết được chữ Campuchia á, là người Campuchia mà bị nhốt trong đây nè, Việt Cộng chân ở đây, họ sẽ ghi chữ vào trên cái tường, họ ghi bằng móng tay á, họ ghi là họ nói là nhung smart chữ mùi ông cá, nhung trong bầm ra ông cá ông mua chỉ vết, nhung trong trên cá đầm bay chui ăn bị quả bê chiết chữ mùi ông cá đầm bay cà phê bê chiết đầm bay cùng oi yuan liền tiền. Hồi thời đó là Pol Pot nó vẫn lôi kéo người dân Campuchia ghét Việt Nam mình, tại vì nó nói là Việt Nam mình xâm lấn lấy nước đó, cho nên là nó những người nạn nhân trong đây mà bị bắt á là họ ghi là tôi rất là trung thành với lại ông ca, tôi muốn được trở ra lại, tôi cùng với lại ông ca phát triển đất nước và tôi muốn cùng với ông ca bảo vệ đất nước. Cho nên là những người mà bị nhốt trong đây đa số một phần là những người họ trung thành, họ làm việc cho ông ca, nhưng mà những người này lại bị ông ca đem đi giết, tại vì những người này mà ai mà biết chuyện của nó nhiều là nó sẽ đem giết hết. Đây là những cái danh sách tên của người mà bị nhốt trong đây là người ta ghi lại hết. Và đây là những cái nó cắt ở phòng để nó nhốt từng người, nó không cho qua bên đây, nó chuyển qua bên đây.
là những cái phòng mà nó nhốt đây, mình để ý nhìn thấy có lỗ. Mình đừng có tưởng là người dân trong đây đào cái lỗ để kiếm đường chạy, là không phải. Là sau khi bộ đội Việt Nam mình giải cứu xong đây xong á, là trong đây là toàn là máu người không à, tanh dữ lắm. Bộ đội Việt Nam mình mới kêu bộ đội Campuchia là đục một lỗ để bắn nước cho chảy máu ra, cho chảy máu ra ngoài. Phòng là nó nhốt một người, một phòng là nó nhốt một người. Đây cái phòng là nó móc chìa khóa này. Những cái nốt đỏ đỏ là máu hồi xưa còn lại nữa. Nói chung là một tòa nhà C này là đều nhốt nạn nhân trong đây hết, và là những người mà sau khi nó hỏi là nó nhốt trong đây, những người có trí thức. Và mình qua tới tòa nhà D là tòa nhà nó hỏi tội, nó làm tội của nạn nhân, của thành viên của đảng Lung Nol. Ông này là sau khi Pol Pot giải phóng được là ngày 17 tháng 4 là lật đổ ông Lung Nol đó, là ông Pol Pot là một rất là phải tra tấn hỏi tội thành viên của ông Lung Nol. Tại vì ông Pol Pot ông dùng cái từ là nhổ cỏ là phải nhổ cho tận gốc, cho nên là khi bắt được ông Lung Nol chạy bỏ đất nước Campuchia, cho nên là thành viên của ông Lung Nol vẫn còn Campuchia, cho nên là bắt buộc phải hỏi hết, cho ra hết, giết hết thành viên của ông Lung Nol. Đây là cái bản để cho thầy cô giáo dạy cho học sinh hồi thời xưa ngày xưa vẫn giữ y thinh vậy luôn. Vẫn giữ y thinh đây. Nên đây là viết ra học sinh là học đây, nhưng mà cái sau khi nó giải phóng đất nước Campuchia, lấy cái trường học này, cái lớp học này là cái tù nó giam người dân lại. Là 7 người lớn mà bộ đội Việt Nam mình cứu 8 người, nhưng mà một người không có trong đó. Và đây là 4 trẻ em mà bộ đội Việt Nam mình cứu được. 2 đứa ở trần là đó là anh em, anh em ruột đấy ạ. Anh em ruột. Rồi 2 người mà bỏng trên tay á là không phải anh em ruột, là con của người trong tù A21 này. Và hiện nay chỉ còn 2 người duy nhất là 2 anh em ruột mà cứu sống trong đây. Tí xíu 2 anh sẽ bán tập vở bên kia. Đây là những nạn nhân của Pol Pot nó hỏi tội trong đây. Đây là cái cây đo độ cao của nạn nhân. Vô trong đây là nó bắt chụp hình, rồi nó đo độ cao bao nhiêu mét. Bên đây là đo độ cao, xong rồi qua bên đây nó bắt chụp hình. Cái info tên là Chan Kim Sun, cổ sinh năm 1978, cổ sinh ngày 14 tháng 5 năm 1978. Mình thấy cổ ngồi thẳng băng không? Thật ra là phải cổ ngồi thẳng băng là do có cái cây phía sau đây, là cái cây này nè, là đỡ cái đầu cho bắt cổ phải ngồi thẳng lên theo cái cây này đây, để ngồi trên cái ghế này chụp hình. Lúc đó là cổ đã có bé đang bỏng trên tay, bắt buộc cổ phải vào hỏi, tra tấn và bỏng đứa bé luôn. Đây là nạn nhân bị bắt hỏi tội trong năm 1976. Đây trong đây là có cả Nhật rồi gì cũng có bị bắt luôn. Người Nhật cũng người Nhật cũng bị bắt luôn. Và đây là cái dụng cụ mà nó hỏi tội, nó làm tội. Đây là khi
giết mẹ của đứa bé này, không cho đem giết, nó lôi đứa bé đem giết á. Và những nạn nhân mà trên cái tòa nhà đây mà mình mới về tham quan xong á, đây thành viên mà nó cứa cổ như vậy là những thành viên này là thành viên chính trị, là người dân bình thường nó giết bằng cái dụng cụ là nó lấy bằng cây cuốc, cây tre, cây này nó đập đầu, nó bắt người dân quỳ ở trên cái hố á. Nó đập đầu từ sau, đập đi cho người dân té từ trên té xuống hố ra chết luôn. Và cái cây nhọn nhọn này là cái cây để dành cho nó giết người làm việc chính trị, người có trí thức. Khi mà hỏi xong rồi nó sẽ lấy cây nhọn để đâm từ trên đầu đâm xuống, đâm xong rồi nó rút cây đó ra, nó thảy xuống cái hố luôn. Và đây là cây búa là nó đập đầu, đây là dụng cụ nó giết người. Và những cây dây điện này là nó đánh, nó hỏi tội mà ví dụ nó hỏi tội A, nó hỏi câu A mà mình giả khờ, mình giả lời trả bời B, C là nó sẽ đánh. Nó đánh là nó bắt buộc mình là không cho đỡ, không cho chống cự nó. Nếu mà đỡ chống cự nó sẽ phạt 10 roi lên nữa. Bên đây là những người mà còn sống sót. Ông bác này là còn sống sót là do bác là một người vẽ hình ông Pol Pot y hệt luôn. Cho nên là Pol Pot mới để ông bác này lại. Ông tên là Quanh Nát, là vẽ hình của ông Pol Pot này y hệt luôn. Còn bác sinh ngày 5 tháng 4 năm 1946. Đây. Đây, cái hình mà bác đã vẽ đó, thấy không? Giống như hệt luôn á, thấy không ạ? Rồi nơi đây là nó hỏi tội cái thùng này là nếu mà nó không chịu trả lời nó sẽ bóc tay vô trong đó gắn gít không à. Trong cái hũ này toàn là gắn gít không à. Rắn rết đấy ạ. Rồi đúng rồi, con gắn đập á. Rồi cái này là nó để hai chân phía dưới, nó để đầu xuống dưới, nó lấy thùng nước này đổ chới lên mặt. Đó mình thấy nào ạ. Rồi nếu mà không trả lời nữa nó sẽ lấy cái kìm nó gỉ móng tay đến chân, Rút móng á. Rồi đây là cái hồ nước để nó hỏi tội người dân Campuchia bằng cái cách là nó cho người dân ập mặt xuống nước á. Nó để hai tay ở đây ập mặt xuống, và cái thùng phi kia là nó cột chân nó đưa xuống. Nó đưa cái đầu vô, mà cái thùng phi này không phải nước bình thường nha, là nước nóng á. Nó bật ra lên nước nóng á, có nghĩa là nó luộc người dân luôn á. Vâng. Đây là những nạn dân nước ngoài. Anh này là người New Zealand, cũng từ thời Pol Pot đem lại đây hỏi tội cho mình. Đây là nơi mà nó giết người và nó thảy xuống cái hố, thì sau này người dân Campuchia vớt lên á. Đây là không phải những người Campuchia thôi nha, cả người Chăm luôn, cả người Chăm rồi gì bị nó giết hết. Và ở đây là con cảnh nói về thủ đô Phnom Penh. Sau khi mà nó giải phóng được thủ đô Phnom Penh, nó đuổi người dân trong thủ đô Phnom Penh đi ra ngoài thủ đô Phnom Penh hết. Hình dạng trong thủ đô Phnom Penh là như vậy đây. Và đây là cái trường học mình đang đứng đây, gọi là cái tù A21 này. Thành một cái thành phố ma. Đúng rồi, thành phố ma. Cho nên trong thời đó người ta gọi thủ đô Phnom Penh là thành phố ma, là không có một người nào ở hết. Đây là hài cốt, đây là cái luật nó giết người này. Nó bắt người trên gói cái hố, nó đập đầu từ sau đập xuống rồi té xuống hố là chết. Đây là cái luật của họ. Và những người này là đi giết trong đây. Và nhà nước Campuchia mới xây lên cái tháp này sau này để tượng trưng cho những người mà bị chết trong đây, là xương sọ những người này là bị chết trong đây nữa.
Đây mình nhìn vào sọ mình sẽ biết sọ này là của nam của nữ bằng cái cách gì biết không ạ? Thứ nhất là của nam là nó sẽ lúc nào nó cũng đang lấy cây sắc nhọn Chọc đâm từ trên đó, cái lỗ này đúng không? đúng rồi. Rồi nó đập đầu là lúc nào cái đầu cũng bị bể hết. Đây là cái cách nó giết trẻ em. Đứa trẻ nào mà không nghe lời nó huấn luyện là nó thảy lên trên rồi hàng kế bên bắn. Rồi cách thứ hai là nó sẽ nắm hai chân hai tay nó xé ra. Rồi cánh thứ ba là nó đập, nó lấy nắm chân nó đập vô cái gốc cây thốt nốt á, cây thốt nốt thảy xuống hố. Cầm chân đập Đúng, nó cầm đầu. chân đập đầu vô cái cây thốt nốt nó thảy xuống hố. Rồi bắt mẹ lôi đi rồi nó giết con. Tại vì đứa bé đó cứ khóc hoài à. Rồi nó không muốn cho ồn á, nó sẽ bắt buộc nó phải giết đứa bé đó. Đây là những sọ người dân Campuchia mà bị Pol Pot giết, và sau khi mà giải phóng được và lấy cái sọ làm hình bản đồ của Vương quốc Campuchia luôn á. Đây là bản đồ của Campuchia mà làm bằng sọ người. Đây là nơi hai anh em mà Sử Dụng nói á. Đây là ông anh em, hai anh ngồi đây, ông em giờ đi đâu mất tiêu rồi. Ông anh là bây giờ sau khi bộ đội Việt Nam là phỏng mấy ổng lên chụp hình. Đây là ông anh, hình của ổng này. Hai anh em trong 4 đứa bé mà bộ đội Việt Nam mình cứu được á, là cứu được làm sao mới cứu được không ạ? Vì sau khi Pol Pot nó đem người trong đây giết hết á, là người trong đây người ta biết là Pol Pot thế nào cũng giết họ, giết con họ, cho nên ba mẹ của bé này mới đem 4 đứa bé này giấu trong cái đống đồ mà nạn nhân trong đây nè. Đợi cho bé vô rồi đắp quần áo lên. Nhưng mà khi bộ đội Việt Nam mình vô tới đây nghe tiếng em bé khóc, mới đào đống đồ ra, thấy 4 đứa trong đống đồ mới cứu được nó. Đây là cái điểm tượng nhớ cho những người mà bị chết, những người mà bị tội, những người mà bị Pol Pot hỏi tội trong đây là đều có tên trong đây hết. Trong đây là tên của nạn nhân hết á. Những bia mộ tập thể đúng không? Mà Sử Dụng nói hồi nãy lùn nhất á, bác đầu tiên là bác đó, bác cái thứ 5 là bác này đây. Nhân chứng sống rồi đúng không? Vâng, bằng nhân chứng sống. Yeah. Comment? Đây mà bác mà còn sống mà Sử Dụng nói là do bác khu vẽ hình của ông Pol Pot giống á. Vâng. Đây là bác này. Đây là gọi là mê đất nom rồi bọc Campuchia thập Tây, là cấp lãnh đạo Pol Pot này đã được tòa án Liên Hợp Quốc xử án những người này đây, nhưng mà những người này đã chết hết rồi, chỉ còn sống một ông duy nhất là ông Khieu Samphan, ông này thôi. Hiện nay ông này đã bị xử án cuối cùng là trong tháng 3 năm 2023 vừa rồi là bị tù trung thân, tại vì đất nước Campuchia Sử Dụng không có tội tử hình, cho nên là bị trung thân thôi. Ông này là một cấp lãnh đạo, bác đeo mắt kiến này đây, bác tên là Nuon Chea, gọi tên ở ngoài là Bon Thong Tipi, là anh hai, là
bác này tên là Nuon Chea. Bác là một Tuneti, là chức vụ của bác trong thời diệt chủng Pol Pot là Anulekha Kapak Kumani Kamchi, là là phó cưới ông Pol Pot ra, là bác này là thứ hai dưới Pol Pot. Dạ. Rồi ông bác Khieu Samphan này rồi gọi ngoài là Sammet, tên là Hem, ông tên Hem. Rồi chức vụ của bác là Prathien Ratchakit, là chủ tịch quốc hội Pol Pot. Đây là Khieu Samphan là chủ tịch quốc hội. Rồi người thứ ba này là Ieng Sary, rồi tên gọi ngoài là tên Văn, là anh của cô tên là Ieng Sary. Chức vụ của ông Ieng Sary là thủ tướng và là bộ trưởng bộ ngoại giao. Rồi là bác này đã mắc ngày 14 tháng 3 năm 2013 rồi, và bác này là còn sống, và bác này cũng bị mắc là ngày 4 tháng 8 năm 2019. Rồi cô Ieng Sary này, cổ là Rod Montray Kasu Sân Công, một cái cổ là bộ trưởng xã hội Campuchia và bên phụ nữ. Cô này là hồi cầm bên bộ phụ nữ, cổ là người giết phụ nữ Campuchia cũng gần 1 triệu người. Cổ là đã mắc ngày 22 tháng 8 năm 2015. Cổ bị mắc do cổ bệnh. Rồi ông này là bị tội ác nhất, tên là Căng Gịch Yêu hay Đốt Căng Gịch Yêu, gọi ngoài là Đốt. Ổng là người quản lý cái tù A21 này đây. Quản lý trực tiếp, quản lý, cho nên là ổng là người hỏi tội và người giết người nhiều nhất trong cái tù này. Và ổng bị mắc ngày 2 tháng 9 năm 2020, cũng mới mắc đây. Và đây là thành viên của cấp lãnh đạo chế độ diệt chủng Pol Pot, chứ không phải người làm ra chế độ Pol Pot. Ông Pol Pot là người đây để xử lý. Không có bên đây để đồng chỉ hành động Pol Pot. En fait, nous avons ici